Đại chiến ở ngoại hạng Anh. Ngoại hạng Anh sẽ bước vào vòng 8 với tâm điểm là đại chiến nơi định bảng giữa Arsenal và Man City. Đây là vòng đấu rất quan trọng trước khi các câu lạc bộ bước vào kỳ nghỉ tháng 10. Trên sân Emirates, trận đấu sắp tới giữa Arsenal và Man City cũng chính là cuộc đua song mã tái diễn ở mùa giải trước. Đây là trận đấu có thể coi là có ý nghĩa quan trọng tới cuộc đua danh hiệu Premier League mùa giải năm nay. Áp lực sẽ rất lớn cho cả Arsenal lẫn Man City ở cuộc đọ sức này, bởi họ là cặp đấu muộn nhất vòng 22 giờ 30 phút ngày mùng 8 tháng 10. Sau 7 trận, Man City đứng đầu bảng nhưng chỉ hơn Arsenal, đội bóng đang có thành tích bất bại, ở vị trí thứ 1 điểm. Thành tích hiện tại của hai đội khá trái ngược nhau. Ở ngoại hạng Anh vòng trước, Man City đứt mạch 8 trận toàn thắng từ đầu mùa với thất bại đầy bất ngờ trên sân của Wolves, trong khi Arsenal có chiến thắng tưng bừng trước Bournemouth. Đến loạt trận Champions League hồi giữa tuần, Man City có màn ngược dòng đánh bại RB Leipzig, trong bối cảnh Arsenal nhận thất bại trước đối thủ không được đánh giá cao là Lens. Rõ ràng, sự chuẩn bị của pháo thủ cho màn tiếp đón nhà đương kim vô địch ngoại hạng Anh là không cao. Mặc dù có lợi thế sân nhà nhưng đội bóng của Mikel Arteta phần lớn được cho là bị đánh giá thấp hơn do chất lượng tuyệt đối của đội bóng của Pep Guardiola. Chưa kể, Arsenal cũng có phong độ không tốt trước Man City. Ngay trước trận, huấn luyện viên Pep Guardiola khẳng định ông tin tưởng tuyệt đối vào Man City và gửi lời thách thức đến Arsenal trước thềm đại chiến. Dẫu vậy, huấn luyện viên Pep sẽ phải tiếp tục tìm cách giải bài toán thiếu vắng Rodri ở trận đấu này. Sau khi Rodri bị trêu giò 3 trận, thì Man City thua trong cả 2 trận đầu Anh vắng mặt. 2 trận vừa rồi không có Rodri trong đội hình là 2 trận đấu đáng quên của Man City. Đầu tiên, họ để thua đội chủ nhà Newcastle với tỷ số 0-1, qua đó phải dừng bước ngay ở vòng 3 cúp Liên đoàn Anh. Và nửa xanh thành Manchester một lần nữa nếm mùi đau khổ với trận thua 1-2 trên sân của Wolves ở vòng trước. Đó cũng là lần đầu tiên đội chủ sân Etihad để mất điểm ở mùa này. Vắng Rodri, Man City đang từ đội bóng bất khả chiến bại trở thành kẻ thất bại ở ngoại hạng Anh. Huấn luyện viên Pep Guardiola không có phương án dự phòng cho cầu thủ đồng hương. Từ Calvin Phillips cho đến Mateo Kovacic, chẳng ai lấp đầy được khoảng trống trên sân của cầu thủ người Tây Ban Nha. Họ vẫn cầm bóng nhiều, nhưng Man City thiếu Rodri sẽ là thách thức lớn đối với đoàn quân của huấn luyện viên Pep Guardiola. Sau cú ngã ngựa trước Wolves, Man City đã bị các đội bám đuổi phía sau rút ngắn khoảng cách xuống còn 1 điểm. Nếu lại phải nhận thất bại trước Arsenal, nửa xanh thành Manchester chắc chắn sẽ mất ngôi đầu bảng. Về phía chủ nhà, Arsenal đã không thắng Man City ở giải vô địch quốc gia kể từ tháng 12 năm 2015, thua 16 trong 21 lần gặp nhau gần đây nhất. Tuy nhiên, sau thất bại ở mùa giải trước, Arsenal muốn cho người hâm mộ ở Emirates thấy rằng họ có thể sánh ngang với Man City. Với lợi thế sân nhà, pháo thủ chắc chắn sẽ đặt mục tiêu giành chiến thắng, dù cho họ đã nhận thất bại muối mặt ở Champions League trước đội bóng đến từ Pháp, Roselens. Một chiến thắng sẽ giúp cho Arsenal vượt qua đối thủ trước khi các cầu thủ trở về tập trung cho đội tuyển quốc gia. Tuy nhiên, để làm được điều đó sẽ là bài toán khó với huấn luyện viên Arteta khi đang phải đối mặt với bài toán nhân sự, đặc biệt là vắng Saka. Tổn thất rất lớn của Arsenal khi mà tiền đạo người Anh đang là nhân tố chủ chốt của đội với 4 bàn và 2 kiến tạo sau 7 vòng tại Premier League.